sau đó mở điện khi nào mà báo pha báo không đỏ là pha, còn nếu mà nó sai nó lên đảo pha lại lửa đang đi lên. Thấy không? Khi chúng ta đóng cửa thì máy hoạt động được, tại vì đây là lúc này là đóng cửa lại. Bộ lên để soi đường cắt. Chúng ta cắt như cô này thì nó cắt cái đường này. Cái này để lắp ghép có chiếc lúc chúng ta nâng hạ dần luôn. Chúng ta muốn chỉnh lên cắt cái đường cắt nó là 30 thì chúng ta mở ra rồi chúng ta quay thì có cái thước canh cỡ lúc nãy là cắt chiều dày, còn bây giờ là cắt bề rộng của cái tấm phôi. Ví dụ như chúng ta cắt nó phôi rộng 50, chúng ta để vô cái thước như 50 đây, chúng ta siết lại là mặc định cái cỡ này là để cắt phôi để rộng 50 thôi. Đang cài ở đây là chạy lần bên sẽ bơm được 5 giây. Đây là thời gian mà chu kỳ của nó là 5 phút. Đây là lúc chúng ta mở lực lưới xong nó sẽ sáng đèn lên. Sau khi lực lưới chạy thì băng tải mới được chạy. Rồi băng tải đang chạy. Nước nó